Xin chào quý vị và bà con. Chào mừng bà con chăn nuôi đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bà con thân mến, hiện nay có rất nhiều bà con chăn nuôi đã lựa chọn việc phát triển kinh tế gia đình bằng cách nuôi chim cút. Chăn nuôi chim cút không quá phức tạp. Tuy nhiên, nếu không nắm vững kỹ thuật, đàn chim cút có thể dễ mắc một số bệnh, trong đó phổ biến hơn cả là bệnh cầu trùng. Trong kỳ phát sóng lần này, Dr. Vet sẽ cùng bà con tìm hiểu về bệnh cầu trùng ở chim cút và cách phòng trị bệnh hiệu quả. Về nguyên nhân gây bệnh, bệnh cầu trùng do một loại ký sinh trùng hình cầu gây ra. Chúng ký sinh ở ruột, phá hoại các tế bào niêm mạc ruột, gây xuất huyết và tiêu chảy ra máu. Chim cút ở mọi lứa tuổi đều có thể mắc bệnh cầu trùng, nhưng bệnh diễn ra ở thể nặng trên chim cút con từ 5 đến 10 năm ngày tuổi do chúng chưa hoàn thiện về hệ miễn dịch tự nhiên. Về đường lây truyền của bệnh, bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa. Chim cút bị bệnh hoặc chim cút đã khỏi bệnh nhưng ở thể mang trùng sẽ bài thải trứng cầu trùng theo phân ra ngoài, làm lây lan dịch bệnh. Trứng cầu trùng bị nhiễm vào thức ăn, nước uống. Khi chim cút thu nhận thức ăn, nước uống, trứng cầu trùng sẽ đi vào ruột và gây bệnh. Cầu trùng xâm nhập vào các lớp tế bào ruột, phá vỡ mạch máu, gây xuất huyết nặng. Lên phân chim cút mắc bệnh cầu trùng sẽ có lẫn máu hoặc phân sáp. Về triệu chứng của bệnh, bệnh cầu trùng phát triển tương đối nhanh, thời gian lưu bệnh từ 4 đến 8 ngày. Các triệu chứng có thể phát triển dần dần hoặc xuất hiện đột ngột. Do đó, đàn chim cút đang khỏe mạnh có thể ốm nặng hoặc năn ra chết đột ngột. Khi chim cút mắc bệnh cầu trùng sẽ có các triệu chứng biểu hiện như sau. Phân chim cút mắc bệnh có máu. Tuy nhiên, không phải lúc nào phân chim hơi đỏ cũng là dấu hiệu của bệnh cầu trùng. Chim cút bị tiêu chảy, ủ rũ, bơ phờ, lông xù, da nhợt nhạt, hậu môn dính máu, chim bỏ ăn hoặc giảm ăn, chim cút trưởng thành sút cân nhanh chóng, chim cút non mắc bệnh cầu trùng tăng trưởng chậm, chim không đẻ trứng hoặc đẻ không đều. Về bệnh tích khi mổ khám chim bị bệnh. Khi mổ khám chim cút bị bệnh cầu trùng, bà con sẽ thấy phần ruột non và manh tràng, nhất là đoạn cuối của hai manh tràng có đoạn phình to, bên ngoài có màu đen, mổ ra bên trong có máu. Về cách phòng bệnh, bà con chăn nuôi có thể phòng bệnh bằng thuốc, sử dụng đầy đủ quy trình vaccine theo quy định cho toàn đàn, dùng thuốc trộn vào thức ăn hoặc nước uống để khống chế bệnh cầu trùng bộc phát bằng sản phẩm Dilacox 25 Orange hoặc ESP3A+ của công ty VB Pharma. Ngoài ra, bà con có thể phòng bệnh bằng biện pháp vệ sinh thú y như sau. Nếu bà con nuôi chim cút trên nền thì phải có lớp độn chuồng hút ẩm và khô ráo. Bà con dùng men rắc chuồng Biofarm của công ty Sao Mai để rắc lên nền chuồng. Sau mỗi đợt nuôi, phải làm vệ sinh sát trùng chuồng trại bằng Deson Super của Interchemi Hà Lan hoặc Ion Diracom của công ty VB Pharma. Chuồng nuôi phải luôn thông thoáng, không bị lạnh hoặc quá nóng. Về cách điều trị bệnh, khi đàn chim cút bị bệnh cầu trùng, bà con cần tách riêng những con bị bệnh để chăm sóc và tiến hành sát trùng chuồng trại 2 đến 3 ngày một lần trong suốt thời gian chim bị bệnh bằng sản phẩm Deson Super của Interchemi Hà Lan hoặc Ion Diracom của công ty VB Pharma. Bà con sử dụng một trong các loại thuốc đặc trị bệnh cầu trùng như Intracox Orange của Interchemi Hà Lan hoặc Dilacox 25 Orange hoặc Tonchaji Orange hay ESP3A+ của công ty VB Pharma để điều trị khi có bệnh xảy ra. Bà con nên sử dụng luân phiên các loại thuốc trên sau mỗi 2 đến 3 tháng để tránh hiện tượng chim cút bị nhờn thuốc. Ngoài ra, cần kết hợp bổ sung thêm chất điện giải và vitamin bằng cách cho toàn đàn uống sản phẩm Electromix WS của Interchemi Hà Lan hoặc Vitac 10% của công ty VB Pharma để tăng cường sức đề kháng, giúp chim cút mau phục hồi sức khỏe. Bà con cho chim cút sử dụng các loại men tiêu hóa như Fizimlus hoặc Haspro của công ty Sao Mai để khôi phục hệ vi sinh đường ruột cho chim cút. Bà con chú ý cần bố trí cho chim sử dụng thêm sản phẩm Dimosan WS hoặc Biosilin 200 WS của Interchemi Hà Lan để phòng và điều trị các bệnh kế phát từ bệnh cầu trùng. Tất cả các sản phẩm thuốc trên đây, bà con lưu ý sử dụng đúng theo liều lượng hướng dẫn trên bao bì của nhà sản xuất. Quý vị và bà con thân mến, như vậy, Dr. Vet vừa cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về bệnh cầu trùng trên chim cút để bà con có các biện pháp phòng và trị bệnh đúng cách. Mọi vấn đề cần được hỗ trợ, bà con có thể gọi điện đến số điện thoại hotline của kênh. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.